Các bạn thân mến, đường hầm Gulbrich nằm ở cửa ngõ phía bắc thành phố Zurich, từ lâu đã trở thành nỗi ám ảnh của hàng nghìn tài xế. Với chỉ 2 làn xe được xây dựng từ năm 1985, đường hầm dài hơn 3 km này đã phải gồng gánh lưu lượng xe cộ khổng lồ đến từ dân văn phòng, du khách và người dân thành phố. Không ngạc nhiên khi nó là thủ phạm gây ra tới 1/4 tổng số giờ kẹt xe trên các tuyến cao tốc ở Thụy Sĩ. Để giải quyết tình trạng này, một siêu dự án đầy tham vọng đã được triển khai để biến Gulbrich thành một công trình đột phá, một biểu tượng của sự hiện đại. Đây không chỉ là dự án hạ tầng lớn nhất Thụy Sĩ giai đoạn 2019-2020 mà còn được xem là thách thức kỹ thuật phức tạp nhất mà đất nước này từng đối mặt. Vậy làm thế nào mà một con đường ngột ngạt, chật chội có thể lột xác thành một đường hầm rộng 11 mét với 3 làn xe, áp dụng những công nghệ tiên tiến nhất châu Âu? Và đặc biệt, cách mà hàng chục nghìn tấn nhựa đường đã được rải hoàn hảo chỉ trong một đêm để tạo nên mặt đường phẳng mịn, chính xác đến từng mm. Đường hầm mới có chiều rộng 14 mét. Phía bên dưới được bố trí hệ thống kỹ thuật và kênh thoát nước, hai bên được lấp đầy bằng vật liệu đào ra. Sau khi hoàn thành lề đường, công trình sẵn sàng cho việc thi công phần mặt đường. Cấu trúc mặt đường bao gồm 2 lớp sỏi, lớp nền và lớp san phẳng, cùng 4 lớp nhựa đường gồm lớp nền chịu lực, lớp kết dính, mỗi lớp dày 8 cm và lớp phủ dày 3 cm. Chất lượng của các lớp nhựa tăng dần từ dưới lên trên, trong khi tỷ lệ vật liệu tái chế giảm dần. Lớp sỏi nên được dùng để làm phẳng sàn hầm và tạo kết cấu chịu lực cho lớp nhựa không quá dày. Máy rải nhựa được trang bị mô hình 3D, liên tục đo đạc và căn chỉnh, giúp đạt độ chính xác đến 25 cm. Các đo đạc kiểm tra sau đó cho kết quả tốt hơn yêu cầu trung bình 30%. Tiếp theo là lớp san phẳng. Lớp này dày từ 3 đến 6 cm nhằm bù trừ các gồ ghề của lớp nền và được thi công với sai số chiều cao không quá 5 mm. Sau khi lu lèn, lớp này nằm chính xác 27 cm dưới mặt đường hoàn thiện. Bây giờ đến giai đoạn rải nhựa. Công việc này được lên kế hoạch tỉ mỉ từ trước. Hình dạng công trình và các giai đoạn thi công được ghi lại chính xác. Tất cả các dữ liệu quan trọng như khối lượng nhựa đường cần thiết, số xe tải và trình tự thời gian thi công của từng công đoạn đều được xác định và lưu trữ trên hệ thống điện toán đám mây. Giờ đây, công việc rải nhựa có thể bắt đầu. Máy móc chính để thực hiện công việc này là xe tiếp liệu và máy rải nhựa đường. Xe tiếp liệu và máy rải nhựa đường có sức chứa tổng cộng lên tới 45 tấn, điều này giúp dự trữ trong quá trình đổi xe hoặc khi nguồn cung vật liệu không đều. Đồng thời, xe tiếp liệu còn bảo vệ máy rải khỏi va chạm với xe tải và trộn lại nhựa trong lúc vận chuyển qua băng chuyền. Máy rải được giữ chính xác ở giữa đường hầm bằng cảm biến khoảng cách và ban rải rộng 11 m được căn chỉnh từng mm nhờ các cảm biến hồng ngoại. Cả hai đầu ban rải đều được đánh dấu và vị trí được kiểm tra liên tục. Trung bình mỗi giờ có khoảng 120 m mặt đường được hoàn thiện, tương ứng với 250 đến 300 tấn nhựa được rải. Các dữ liệu quan trọng như quãng đường đã đi, khối lượng nhựa đường sử dụng và nhiệt độ bề mặt của lớp vừa rải được máy rải ghi lại và so sánh với lịch trình thi công đã định. Toàn bộ quá trình thi công được cơ giới hóa ở mức cao, nhưng nhựa nóng vốn dính và khó xử lý, do đó, mọi vấn đề phát sinh phải được phát hiện và xử lý kịp thời. Các kỹ sư và công nhân luôn phải tập trung cao độ, đặc biệt là những người điều khiển máy rải và xe tiếp liệu. Điểm đặc biệt là toàn bộ mặt đường rộng 11 m, 3 làn xe, được rải trong một lần duy nhất. Đây là bề mặt rải nhựa rộng nhất ở Thụy Sĩ từ trước cho đến nay, nhờ đó không tạo ra đường nối dọc trên mặt đường. Tuy nhiên, điều này cũng đòi hỏi lượng nhựa khổng lồ, khoảng một xe tải cho mỗi 10 m mặt đường. Nhựa đường được sản xuất tại một nhà máy hiện đại ở Wallisellen. Nhà máy này có thể sản xuất đủ lượng nhựa cần thiết đúng lúc và với tỷ lệ tái chế tối đa. Khi rời khỏi nhà máy,
nhiệt độ nhựa đường khoảng 160 độ C. Để đảm bảo chất lượng mặt đường, nhựa đường phải được rải và lưu xong ở nhiệt độ 90 độ C. Và để tránh chậm trễ do kẹt xe, toàn bộ công việc rải được diễn ra vào ban đêm. Mỗi xe nhựa khi rời nhà máy đều được ghi nhận và hiển thị theo thời gian thực ngay tại công trường thông qua ứng dụng di động, giúp đội thi công có thể chủ động xử lý. Máy rải bị dừng là điều cực kỳ bất lợi vì mỗi lần dừng sẽ làm giảm chất lượng lớp nhựa. Vì thế, đội trưởng và người điều khiển máy rải luôn phải giám sát xe vận chuyển và có thể giảm tốc độ rải để tiết kiệm nhựa nếu xe vận chuyển nhựa có nguy cơ đến trễ. Nhiệt độ nhựa, tiêu chí then chốt quyết định cho chất lượng mặt đường, được theo dõi liên tục trong suốt quá trình rải. Bằng camera nhiệt, máy rải đo và ghi lại nhiệt độ bề mặt lớp nhựa đến 10 mét phía sau. Ngoài ra, nhiệt độ còn được kiểm tra thủ công. Việc rải lớp nền nhựa mất 6 đêm với tổng cộng 7.500 tấn nhựa được rải. Trước khi rải lớp tiếp theo, các công nhân phun một lớp nhựa bitumen để tạo lớp màng chống thấm và đảm bảo độ kết dính. Trong 6 đêm tiếp theo, các lớp nhựa nền và nhựa kết dính dày 8 cm lần lượt được thi công. Ngoài chất lượng nhựa ngày càng cao và sử dụng ít vật liệu tái chế hơn, việc rải các lớp này cũng không khác mấy so với khi rải lớp nền. Yếu tố quan trọng để đảm bảo chất lượng lớp nhựa là độ nén bề mặt. Máy rải với bàn rung đạt mức nén 85%. Ngay sau đó, đoàn xe lu đầu tiên gồm 3 xe lu đôi nặng 12 tấn mỗi chiếc tăng độ nén lên 95%. Đoàn xe lu thứ hai tiếp tục nén lớp nhựa đến 100%. Cuối cùng, đoàn xe lu thứ 3 làm phẳng bề mặt bằng cách lu không dung. Trong suốt quá trình lu, độ nén liên tục được đo và ghi lại. Khi đạt giá trị mong muốn, người điều khiển được thông báo để kết thúc quá trình lu. Sau 18 đêm, tổng cộng 38 cm lớp nhựa đã được hoàn thiện, sẵn sàng cho lớp phủ cuối cùng. Lớp phủ cuối cùng chỉ dày 3 cm nhưng có chất lượng cao nhất, được rải xong trong 2 đêm. Để tạo sự liền mạch, bề mặt lớp nhựa trước được mài phẳng và vệ sinh sạch sẽ. Đoàn xe rải cuối cùng từ từ đi qua hầm. Lúc này, các giai đoạn thi công đã ăn khớp hoàn hảo, mọi việc diễn ra một cách trơn tru và tinh thần trên công trường rất tốt. Đường nối duy nhất trong toàn bộ đường hầm được làm phẳng hoàn hảo, mặt đường được hoàn thiện với độ chính xác đến từng mm. Dù đã cơ giới hóa cao, công đoạn cuối cùng vẫn đòi hỏi sự khéo léo thủ công với xẻng và bay. Lớp nhựa cuối cùng được nén bằng xe lu thông thường như các lớp trước, nhưng sau đó nó còn được xử lý thêm bằng 3 xe lu 3 bánh nặng 15 tấn. Như vậy, việc lát nhựa trong hầm Gubrick đã hoàn tất. Nhờ kế hoạch chính xác cùng với công nghệ hiện đại và đội ngũ thi công chuyên nghiệp, 3 km mặt đường đã được bàn giao đúng tiến độ. Năm 2022, đường hầm Gubrick sau khi được mở rộng đã chính thức đi vào hoạt động, góp phần giải quyết vấn đề ách tắc giao thông trên các tuyến cao tốc cửa ngõ thành phố Zurich. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo của Hitech Amazing.